có cái thấy nhỏ tầm cỡ 5-6 gì đó, cũng mua vào mình cũng trả được ít rồi, mấy chục rồi, giờ cũng có tầm 160-170 đó. Ví dụ mình làm được các mình kiếm được vài trăm triệu để mua đất mua đai mua nhắm nhà cho con cái thì mình đi thì cũng nhắm mắt xuôi tay, mà giờ không có thể vào tương lai lo cho con được. Đi khám đi chữa vậy á, để cảm thấy cái tinh thần của mình thấy có người, nhiều người vẫn không hoàn cảnh như mình với nhau á, mình cũng không thấy buồn lắm. Nhưng lúc về nhà thì thấy buồn hơn, về hai đứa con nhỏ mình lo là tuổi hai đứa con nhỏ thôi, giờ đấy biết làm sao được. Con này nhẹ lắm.